Đừng bao giờ gây sự với người đàn ông mặc vest này. Nhưng tên trùm xã hội đen này lại không tin, nhất quyết tự tìm cái chết. Hắn cười cợt và thực hiện một cuộc tấn công bất ngờ. Người đàn ông chưa kịp phản ứng đã bị châm cứu chục phát. Sau khi thành công, tên trùm xã hội đen bắt đầu la hét. Hắn nheo mắt, mỉa mai người đàn ông không chút thương tiếc, tự cho mình là kẻ thông minh, láu cá. Nhưng hắn không ngờ người đàn ông rút ra hàng nóng từ túi. Lúc này, tên trùm muốn chạy cũng không kịp nữa. Người đàn ông thục liên tiếp mấy phát mà không hề chớp mắt. Rõ ràng anh ta không phải là kẻ tầm thường. Mối hận thù giữa hai người đã bắt đầu từ mấy ngày trước. Người đàn ông tên là Sun Gu, là kẻ đánh thuê chuyên nghiệp, lễ độ nhất trong băng đảng. Tối đó, 3 tên côn đồ đến khách sạn gây rối. Anh ta lịch sự nói với họ, đếm đến 3, để đứng dậy và đi về. Thấy họ vẫn không động đậy, Sun Gu bảo đàn em khóa cửa phòng lại. Là người giỏi nhất trong băng đảng, đánh bại vài tên tiểu tốt chẳng là gì đối với anh ta. Nhưng đánh chó phải nhìn mặt chủ. Không lâu sau, tên cầm đầu nhỏ trong băng, Moon Suk, nói với anh ta rằng ông trùm của những người bị đánh cảm thấy bị mất mặt và yêu cầu anh ta xin lỗi vì chuyện này. Nhưng không ngờ Sun Gu lại cứng rắn. Nếu có gì muốn nói, hãy tự đến đây nói với tôi. Moon Suk nghe xong vô cùng ngạc nhiên. Ông trùm bên kia càng tức giận. Giờ bọn trẻ đều ngang tàng thế sao? Lão Bách tức giận đến mức rút đứt dây điện thoại. Nhưng còn chưa kịp tìm cách nối lại, thì thấy mấy thằng đệ đang cười nhạo mình. Điều này càng làm lão Bách nổi điên. Ông ta liền đánh hắn ta một trận. Ở bên kia, Moon Suk cũng ngăn Sun Gu lại, cho rằng anh làm như vậy là không đúng. Nhưng Sun Gu nói rằng đối phương đang thách thức họ. Nếu lần này cúi đầu, thì sau này sẽ rất khó ngẩng đầu lên. Nhưng dù anh ta có cứng rắn đến đâu, khi đối diện với cô gái này, anh vẫn mềm lòng. Chỉ một ánh nhìn, anh ấy bị thu hút sâu sắc bởi cô gái. Nhìn cô ấy vén mái tóc, với một nụ cười thuần khiết và đáng yêu trên khuôn mặt cô ấy. Tim Sun Gu đập rất nhanh, nhưng anh ta cố gắng tỏ ra bình tĩnh. Đề nghị lái xe đưa cô gái đi công chuyện, nhưng không ngờ cô gái lại từ chối khéo léo. Cô nói rằng bây giờ bắt taxi rất tiện. Nghe vậy, anh ta cũng không ép nữa, rồi thẳng bước ra khỏi phòng. Nhưng anh ta không đi xa, mà dừng xe ở cửa theo dõi mọi hành động của cô. Vài phút sau, cô gái lên xe cùng một người đàn ông lạ mặt, nhưng rõ ràng đây không phải là taxi. Sun Gu theo dõi suốt cho đến khi trời tối. Đến giờ ăn tối, nhìn họ nói cười vui vẻ trong nhà hàng, Sun Gu một mình mua một suất lẩu cay bên lề đường, tưởng rằng họ ăn xong sẽ rời đi, nhưng không ngờ họ lại đến phòng khiêu vũ, nhảy múa thân mật. Còn Sun Gu chỉ lặng lẽ quan sát từ trong bóng tối, vì nhiệm vụ của anh do ông trùm giao. Chỉ là trong 3 ngày ông ấy đi công tác, theo dõi cô bạn gái nhỏ của ông có phản bội không. Nhưng sau khi rời phòng khiêu vũ, người đàn ông lạ mặt đã đưa cô gái về nhà. Hành vi này chưa đến mức phản bội, Sun Gu thở phào nhẹ nhõm thay cô. Ngày hôm sau, cô gái hẹn Sun Gu đi ăn. Hai người trò chuyện một lúc, cô gái hỏi anh có phải là thành viên băng đảng không. Sun Gu ngạc nhiên, rồi nhanh chóng phủ nhận. Khi đối diện với người mình thích, con người thường che giấu mặt tối của mình. Sun Gu cũng vậy. Sau khi đưa cô gái vào phòng nhạc, anh định rời đi, nhưng cô gái nói nếu anh muốn xem, cũng có thể vào bằng cánh cửa đó. Sun Gu vào phòng kỹ thuật và ngồi xuống, và ngắm nhìn cô gái lướt ngón tay nhẹ nhàng trên dây đàn. Chỉ nghe thấy tiếng đàn vang vọng mãi trong tai. Nhìn vào khuôn mặt tuyệt đẹp của cô gái, Sun Gu bỗng cảm thấy một niềm ngọt ngào trỗi dậy trong lòng. Đây là cảm giác anh chưa từng trải qua trong đời. Nhưng ngay lập tức, một cuộc điện thoại đã kéo anh trở lại thực tại. Thì ra là lão Bách nhờ Moon Suk gọi anh ra ngoài, cho anh thêm một cơ hội để xin lỗi. Nhưng trong từ điển của Sun Gu không có từ cúi đầu. Đối diện với sự ngang ngạnh của người trẻ như vậy, lão Bách quyết định phải cho anh ta một bài học. Trong khi đó, Sun Gu đầy hy vọng trở về phòng nhạc. Thấy cô gái vẫn chưa rời đi, anh cảm thấy vui mừng trong lòng. Nhưng người đàn ông lạ mặt lần trước lại bất ngờ xuất hiện. Rõ ràng cô gái không chờ đợi anh. Nghe họ trò chuyện vui vẻ, Sun Gu bị kéo trở lại thực tại. Dù người đàn ông lạ không liên quan đến cô ấy, người phụ nữ của ông trùm là người mà anh không thể chạm vào. Tuy nhiên, sau khi thấy cô gái được đưa về nhà, tâm trạng của Sun Gu đã có sự thay đổi tinh tế. Người đã từng thấy ánh sáng, không muốn quay lại bóng tối nữa. Nhưng Sun Gu không biết rằng ngay khi anh rời đi, cô gái đã gọi điện cho người đàn ông lạ mặt. Hóa ra cô ấy đã phát hiện ra sự hiện diện của Sun Gu. Nhưng khi Sun Gu lái xe đi được nửa chặng đường, anh chợt nhớ lại chiếc xe bên đường có điều gì đó bất thường. Anh lập tức quay đầu xe trở về nhà cô gái. Quả nhiên, xe của người đàn ông lạ mặt đang đậu ở đó. Một cơn giận dữ khó hiểu dâng lên trong lòng. Anh chạy đà rồi nhảy qua bức tường, định lẻn vào trong nhà. Nhưng bất ngờ đụng phải cô gái với mái tóc rối bù. Sun Gu nhìn quanh bên trong ngôi nhà, chỉ thấy cô gái với vẻ mặt hoảng loạn.
Lúc này, thằng tóc dài bước ra từ phòng tắm. Anh ta nhận ra có điều gì đó không ổn và định bỏ chạy, nhưng bị Sungu đạp lên bàn và một cú đá đã hất anh ta ra xa vài mét. Thấy không thể chạy thoát, thằng tóc dài định phản kháng, nhưng hoàn toàn không phải là đối thủ của Sungu. Anh ta tiếp tục đánh tới tấp, nói là bắt gian phu dâm phụ giúp ông trùm, nhưng thực ra là để trút giận vì ghen tuông. Không ngờ cô gái lại dùng thân mình che chắn cho thằng tóc dài. Thấy cảnh đó, Sungu không thể ra tay với cô gái. Anh rút điện thoại ra định báo chuyện này cho ông trùm, nhưng khi nhấn nút gọi thì lại do dự, bởi anh biết nếu ông trùm biết chuyện này, cả hai người đó chắc chắn sẽ chết. Nhớ lại cảm giác ngọt ngào mà cô gái mang lại, Sungu không muốn cảm giác đó biến mất hoàn toàn. Anh nghĩ ra một cách tốt hơn là để hai người họ quên nhau hoàn toàn, từ nay không gặp lại nhau nữa. Đây cũng là cách duy nhất để giữ mạng sống của họ. Nhưng quyết định đầy rủi ro của Sungu không hề được cô gái đón nhận, bởi ban đầu cô ta cũng bị ép buộc phải ở bên ông trùm. Cô ấy từ đầu tới cuối không có quyền lựa chọn nào cả. Nhưng Sungu có thể làm gì đây? Vì anh là người của ông trùm mà. Nhưng trên đường về nhà, một vài cậu ấm nhà giàu lại nhổ nước bọt vào cửa sổ xe của anh, ném tàn thuốc. Lúc này trong lòng Sungu đầy sự khó chịu. Anh đạp chân ga đến lút cán. Anh ta chặn xe của mấy người đó vào lề đường. Sau đó Sungu bước xuống xe, cài nút áo vest lại. Nhìn thấy đối phương đông người, nhưng anh ta không hề sợ hãi. Chỉ vài chiêu anh ta đã đánh gục mấy người đó, rồi lấy chìa khóa xe của họ và ném thẳng xuống sông, cuối cùng ung dung bỏ đi. Nhưng dù đã trút giận xong, khi trở về nhà Sungu vẫn cảm thấy bực bội. Nhưng anh ta không hề để ý rằng trong nhà đã có người ẩn nấp. Đối mặt với ba người đàn ông có vũ khí tấn công bất ngờ, Sungu vẫn bị bắt giữ. Khi tỉnh dậy, anh ta bị treo trong một nhà kho. Lúc này, lão Beck bước vào. Mày làm sao lại thành thế này? Tên kiêu ngạo đó đâu rồi? Sau đó hắn bảo người mang dao mổ heo tới, đặt chậu hứng tiết dưới chân Sungu. Nhưng Sungu vẫn không chịu khuất phục. Tao sẽ không bao giờ quên chuyện này. Lúc này, đột nhiên có tiếng chuông điện thoại vang lên. Ngay sau đó, anh ta bị ném ra một vùng hoang dã đầy bùn lầy, được giao cho một nhóm người khác. Và người đứng đầu nhóm này thực chất là ông chủ của anh ta. Ông trùm ra lệnh đàn em, nếu nó không gọi xin lỗi thì kết liễu luôn. Một lúc sau, trong đêm mưa, Sungu cố gắng trồi lên từ dưới lòng đất, hét lên để có thể thở. Anh ta đi theo ông trùm suốt 7 năm như một con chó, nhưng lại bị chôn sống vì một chuyện nhỏ nhặt. Nhưng đúng lúc anh tưởng mình đã thoát chết, bỗng có người bên cạnh vỗ tay. Chúc mừng, anh vẫn còn sống. Rồi Moon Suk ném cho anh ta một đôi giày, nhưng không phải để cứu anh ta, mà là đưa anh ta vào kho để tiếp tục tra tấn bằng vòi nước áp lực cao. Những tên côn đồ khác vừa sưởi ấm vừa cười. Sungu thì run rẩy vì lạnh. Lúc này, Moon Suk tiến tới và đấm vào mặt anh ta, rồi đưa cho anh ta một chiếc điện thoại, nói rằng anh ta chỉ có 10 phút để gọi điện xin lỗi ông trùm. Lần này Sungu thực sự sợ hãi, nhưng trong lòng vẫn đầy căm phẫn. Không ngờ ông trùm lại đối xử với mình như vậy, chỉ vì một người phụ nữ. Anh ta nhìn quanh một lượt, rồi giơ điện thoại lên và thì thầm đồng ý điều gì đó qua điện thoại. Nhìn thấy anh ta chậm rãi đứng dậy, Moon Suk nghĩ rằng ông chủ đã tha thứ cho anh ta, nhưng không ngờ phát hiện ra điện thoại không hề có pin, và ánh mắt của người đàn ông bỗng trở nên sắc lạnh. Đối mặt với sự phản bội bất ngờ của Sungu, mọi người đều chưa kịp phản ứng. Nhưng dù anh ta là tay đấm giỏi nhất trong băng đảng, khi đối mặt với nhiều người như vậy mà vẫn cứng đầu, cũng chỉ có con đường chết. Nhưng ngọn lửa báo thù cùng ý chí sinh tồn vẫn khiến anh ta mở đường máu. Chỉ thấy Sungu chạy vào trong xe, đạp mạnh ga, nhưng bọn côn đồ bám chặt vào xe. Anh ta chỉ có thể lái xe vào trong kho, lao vào tường xung quanh, tận dụng các bức tường xung quanh, hất tung những người bám trên xe. Cuối cùng anh ta lao mạnh ra ngoài, nhưng anh ta không biết rằng một nguy hiểm lớn hơn đang chờ đợi mình. Ông trùm biết tin anh ta trốn thoát liền tức giận điên cuồng. Ngày hôm sau, hắn triệu tập tất cả các thủ lĩnh băng đảng trong thành phố và phát lệnh truy sát Sungu. Bề ngoài là vì Sungu yêu người phụ nữ của hắn, nhưng thực chất là vì ông trùm hiểu rõ, khi một người đã nếm trải vị ngọt của tự do thì sẽ không bao giờ chịu sống như một con chó nữa. Nhưng họ không biết rằng cuộc họp này đã bị Sungu quan sát từ lâu và một kế hoạch báo thù nguy hiểm đã bắt đầu. Nhưng anh ta cũng biết tay không thể giải quyết vấn đề. Sungu tìm đến một kẻ buôn hàng nóng, giả vờ nói rằng anh ta đến lấy hàng thay ông trùm, nhưng không ngờ kẻ buôn hàng nóng lại là người khá thận trọng. Trước khi giao hàng,
Hắn nhất quyết muốn trình diễn cấu trúc tinh xảo của hàng mới cho Sun Gu xem, và còn đưa cho anh ta một khẩu hàng nóng. Sun Gu nghĩ rằng đối phương khá dễ tính, nhưng hắn bất ngờ nói rằng trước khi giao hàng, phải xác nhận qua điện thoại. Điều này khiến Sun Gu lo lắng vô cùng. Khi điện thoại được kết nối, nét mặt của kẻ buôn hàng nóng trở nên lạnh lùng, nhìn chằm chằm vào băng đạn trên bàn. Cả hai đều nhận ra tình hình không ổn. Trong tình huống ngàn cân treo sợi tóc này, hai người chỉ còn cách thi xem ai nhanh hơn. Sau khi xử lý tên Nga ngố cuối cùng, Sun Gu lập tức tìm đến những kẻ đã bắt anh ta trước đó. Anh ta chĩa súng vào trán đối phương, nhưng không bắn. Thay vào đó, yêu cầu đối phương gọi đại ca là Lão Bách ra. Vì những người từng làm tổn thương mình, anh ta sẽ không tha cho bất kỳ ai. Lão Bách bị lừa đến sân trượt băng, nhưng lại không thấy thuộc hạ của mình. Chỉ thấy Sun Gu từng bước đi tới trước mặt. Ánh mắt của Lão Bách đầy ngạc nhiên, nhưng hắn nhanh chóng nhận ra rằng thuộc hạ của mình rất có thể đã rơi vào tay Sun Gu. Lão Bách vừa cười vừa nói đùa, vừa lén rút kìm bấm từ trong túi ra. Đột nhiên, hắn châm cứu liên tiếp hơn chục phát. Lão Bách vui mừng vì đã đánh lén thành công. Nhìn thấy Sun Gu gục xuống bất lực, Lão Bách tự cảm thấy mình thật khôn khéo. Nhưng chưa kịp đắc ý lâu, Sun Gu đã rút hàng nóng từ trong túi ra. Lão Bách muốn bỏ chạy, nhưng đã quá muộn. Sau vài tiếng đùng đùng, Lão Bách không còn động đậy, nhưng do Sun Gu cũng bị thương nặng, anh ta không thể tiêu diệt hết thuộc hạ của Lão Bách. Điều này sẽ để lại cho anh ta một mối nguy lớn. Và lúc này, Sun Gu cũng đã gọi điện cho ông trùm của mình. Mày nhầm người rồi, hãy cẩn thận đấy. Đối diện với kẻ từng là tay đấm lợi hại nhất trong băng đảng, ông trùm không dám xem nhẹ. Hắn ngay lập tức dọn dẹp toàn bộ nhân viên khách sạn và bố trí người canh phòng nghiêm ngặt bên ngoài. Nhưng đó chính là mục tiêu của Sun Gu. Vì có một lối đi mà rất ít người biết, dẫn thẳng vào bên trong khách sạn. Anh ta đã đăng xuất muôn xúc khi tình cờ gặp hắn ở đây. Sau đó hạ gục tất cả những tên tay sai bên trong đang không phòng bị. Vượt qua mà không gặp trở ngại nào, anh ta bước vào sảnh nơi ông trùm đang ở. Nhưng ông trùm khi thấy anh ta lại không quá ngạc nhiên, chỉ bước đến đối diện với anh ta. Nhìn thấy một thuộc hạ có động tĩnh, Sun Gu lập tức bắn hắn rơi xuống nước. Lúc này ông trùm mới nhận ra anh ta nghiêm túc. Mày thật sự muốn giết tao à? Thật sự vậy sao? 7 năm trời làm chó dưới tay mày, mà mày định giết tao ư? Nhưng Sun Gu không biết rằng, trong mắt ông trùm, anh ta mãi chỉ là công cụ để sử dụng. Nếu một ngày công cụ này có suy nghĩ riêng, thì cũng là lúc vứt bỏ nó đi. Hiểu rõ điều này, Sun Gu cảm thấy vô cùng đau buồn. Vậy thì kết thúc đi. Viên đạn xuyên qua tim, ông trùm ngã xuống đất. Nhưng ngay lúc đó lại có tiếng súng bắn vào sau lưng anh ta. Hóa ra là thuộc hạ của Lão Bách. Nhưng chúng không biết rằng viên đạn chỉ sượt qua da đầu của Sun Gu. Nhưng đối mặt với hỏa lực từ súng AK-47, anh ta biết rằng trốn sau cột chỉ là đường chết. Lợi dụng lúc đối phương thay đạn, Sun Gu nhanh chóng di chuyển đến quầy bar. Nhưng đối phương không chỉ có vũ khí tốt, mà còn tấn công rất có trật tự. Chỉ trong chốc lát, chúng đã xâm nhập đến gần quầy bar và nổ súng xối xả vào trong. Hỏa lực mạnh khiến Sun Gu trúng đạn thêm lần nữa. Giờ chỉ còn cách liều mạng. Nhưng anh ta nhanh chóng bị trúng nhiều phát đạn. Lúc này, một người đàn ông bất ngờ xuất hiện. Đó là em trai của tay buôn hàng nóng. Hắn cũng đến để trả thù Sun Gu. Nhưng hắn cũng tình cờ giúp anh ta giải quyết nốt mấy kẻ cuối cùng. Rồi hắn tiến đến trước mặt Sun Gu. Trong khi Sun Gu đang nằm trong vũng huyết, anh ta lại bấm gọi cho cô gái đó, nhưng không còn sức để nhấc điện thoại lên. Nghe giọng nói của cô vang lên, anh ta nhớ lại cảnh cô gái chơi đàn cello trong phòng nhạc. Âm nhạc du dương, lay động lòng người. Bản nhạc kết thúc, cô cười. Nụ cười khiến trái tim rung động. Nếu như mình không phải là người trong giang hồ, nếu như cô gái không bị ông trùm cưỡng ép, nếu như cô ấy cũng thích mình, thì kết cục có lẽ đã khác. Một tiếng súng vang lên, phá tan mọi ảo mộng ngọt ngào của Sun Gu. Nhưng khi nghe tiếng đàn vang vọng bên tai, anh ta mỉm cười, một nụ cười chưa từng có. Phim đến đây là kết thúc. Nếu thấy hay thì xin cho một cái like và một comment nha. Và tôi là Mr. 7. Hẹn gặp lại các bạn trong video review phim tiếp theo.